file này mình sử dụng như một hộp chuyển line, tức là chuyển giữa các line hiệu ứng với nhau. Ví dụ như ta có hai line hiệu ứng, cái line thứ nhất là sử dụng khúc bao sắc do tiếng để sau sân solo, line thứ hai là cho tiếng play để hát cái hiệu ứng chorus và delay. Đó là di chuyển giữa hai line hiệu ứng này, tôi mình phải đạp hai cái này xong rồi đạp thêm cái khúc bao sắc nữa, đạp ba cái, vậy quá mất thời gian, không đáp ứng được cái biểu diễn. Biểu diễn phải đạp một cái thôi, cho nên tôi luôn còn nhớ đó. Cụ nhớ thứ hai là thứ hai, mình có ba cụm. Cụm thứ nhất là thứ nhất là một cụm hậu sắc cộng thêm hiệu ứng tiền lay tích hợp trong SMA nữa cho tiếng solo. Khi biểu diễn chuyển cái tiếng chỉ cần đạp số hai để cho ra tiếng play chorus lay, để đạp cái thứ nhất để cho ra tiếng solo cộng tiền lay. Ví dụ như các bạn có thêm vài ba cụm nữa, các bạn có thể ráp thêm lay nữa và tiếng vocal line tích hợp những lần phaser và những hàng. Sử dụng tiếng gốc của cái cục Boss ST2 này không, chỉ kết hợp thêm hiệu ứng delay của MS3 thôi. Giá của nó là 2.690.000. Không có tích hợp từ tiếng grunge, tiếng grind cho đến tiếng ultra, tức là distortion solo. Cái này giá 8.1.000, GS bằng 2T, phim cá. Rồi còn cây Square này, này 5.8.000, Square Affinity, GS bằng 2 octave, 9.450.000, màu gỗ, cần nhúng 2 triệu, 24 phím. Đây là tích hợp sẵn ba cặp line center thì chúng ta kết nối thêm ba line hiệu ứng. Còn nếu các bạn cần nhiều hơn nữa thì ES5 sẽ có 5 cặp line center, ES8 có 8 cặp line center. Nhưng mà cái ES5 và ES8 thì không có tích hợp sẵn các loại phơ như MS3. Ở trong MS3 các bạn thấy trên hộp có ghi tích hợp rất nhiều hiệu ứng, chúng ta không có sợ thiếu cục. Chúng ta giờ có thể xài tiếng analog của cục cộng thêm các tiếng kỹ thuật số tích hợp trong cái hộp MS3 này. Cái lợi mà cái MS3 cho chúng ta là chúng ta vừa sử dụng được tiếng gốc của cái cục analog và không có bị sợ thiếu hiệu ứng. MS3 này cũng cho chúng ta rất nhiều hiệu ứng từ long ride, distortion cho tới các hiệu ứng modulation như delay, reverse, phaser, flanger, harmonics, tần khỏe rất nhiều. Boss Victor, love a fuck guitar.